Báo cáo, băng hải tặc Rock đã đổ bộ lên hòn đảo và chúng tôi không thể ngăn chặn được chúng. Vô ích thôi, lũ hải quân, theo ta lên đảo nào băng hải tặc Rock. Hiện vẫn chưa rõ mục đích của chúng là gì. Khoan đã, cẩn thận bờ biển phía tây. Đó là băng hải tặc Roger. Các ngươi có biết ta đã chờ ngày này lâu lắm rồi không? Xem ra chuẩn bị có một trận chiến dữ dội rồi đây. Lên thôi các anh em. Roger, ngươi đang trốn ở đâu rồi hả? Mau ra đây cho ta.